Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lẽ nào thực sự có người vì một đánh giá tệ mà đi rước người sao? Tôi đã cho người bán một đánh giá tệ trên nền tảng. Người bán đe dọa sẽ rớt cả nhà tôi. Tôi không quan tâm. Nửa tháng sau, cả nhà hàng xóm đối diện nhà tôi đều bị rớt. Thân, cô có thể sửa đánh giá tệ thành đánh giá tốt, hoặc xóa nó đi không? Bên chúng tôi sẽ hoàn lại cho cô 30.000. Cô thấy có được không? Anh cho tôi 300.000 cũng không được. Các anh bán nông sản. Làm vậy có lãng phí ý tốt của người tiêu dùng chúng tôi không? Các anh có lương tâm không? Chính vì những người bán như anh mà bao nhiêu người không còn tin vào nông sản nữa. Thật sự không thể thương lượng được nữa sao? Khi anh gửi hàng kém chất lượng đã thương lượng với tôi chưa? Tôi có địa chỉ nhà cô. Vốn dĩ chuyện này đã đủ làm tôi tức giận rồi. Còn đọc được câu trả lời của người bán. Khoảnh khắc đó, đầu tôi như muốn bốc cháy. Tức thật, tôi tức đến bốc khói rồi. Ý gì thế? Anh đang uy hiếp tôi sao? Tôi nhất định sẽ rước cô. Ngớ ngẩn, giờ là xã hội pháp quyền, anh cũng chỉ biết nổ thôi. Người bán không trả lời nữa. Tôi báo cáo người bán này dễ như trở bàn tay. Khoảng 1 tuần sau, buổi tối đi làm về, tôi cuộn tròn trên sofa. Bạn trai vẫn chưa về. Tôi mở tivi lên cũng không xem, chỉ nghe thôi. Tôi lướt điện thoại, thấy trên FYP pin đâu có một thông báo. Gần đây tôi cũng không mua gì cả. Tôi bấm vào xem, là tin nhắn của người bán đó. Hi, tôi tìm được cô rồi. Thành phố Hộ Dương, tỉnh Nam Đô. Số 1602, đơn nguyên 3, tòa 15, khu dân cư San Xét. Tôi sắp vào rồi. Hoa. Đầu tôi ong ong suy nghĩ, lúc đó tôi sởn hết cả gai ốc. Người bán đó thật sự tìm đến đây rồi. Khoảng nửa tháng trước, tôi lướt thấy nông sản. Trên FYP pin đâu. Tôi vốn không thích ăn táo lắm. Nghĩ đến tình hình hiện tại, vì bệnh dịch mà mọi người đều không dễ dàng gì, người nông dân càng khó khăn hơn. Tôi bấm ngay vào gian hàng và đặt một hộp táo. Sau khi hàng được giao đến, tôi đến trạm lấy hàng. Tôi còn chưa mở ra, đã ngửi thấy một mùi thối rữa. Mở ra hộp táo ra xem, gần như táo đều bị thối hết. Một số của thậm chí còn chảy nước. Tôi rất tức giận. Bạn nói xem, hạn sử dụng của táo là bao lâu? Táo mua ngoài hàng trái cây để ở nhà nửa tháng cũng không hỏng. Nhiều nhất là bị héo thôi. Chắc chắn là trong lúc gửi hàng, quả đã bị hỏng rồi. Sau đó gửi hết cho tôi. Tôi tìm anh ta hoàn lại tiền. Thái độ của anh ta vừa cứng rắn lại xấu xa. Nói cái gì mà đồ tươi không trả lại, không đổi hàng. Còn nói tôi giả làm người tốt gì đó, mua đồ rồi còn trả lại, khiến anh ta vừa mất trái cây, vừa mất đây. Đúng là không nói đạo lý mà. Tôi đã chụp ảnh và đánh giá tệ, nhưng địa chỉ giao hàng của tôi chỉ viết địa chỉ của bưu điện khu vực, không viết số tòa và số nhà của nhà chúng tôi. Làm sao hắn tìm được địa chỉ của tôi? Dây thần kinh của tôi căng như dây đàn của tôi chạy ra cửa. Tôi chạy ra và khóa cửa lại. Tin nhắn cuối cùng người bán gửi cho tôi là nửa tiếng trước, hiển thị ở trên là đã đọc. Tôi cảm thấy trong phòng lúc nào cũng có đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi bật hết đèn các phòng lên, khóa hết cửa sổ lại. Tôi cầm reo gọt trái cây, kiểm tra hết những nơi có thể giấu người, như tủ quần áo, gầm giường. Không có ai. Tôi lại đứng ở cửa muốn nhìn qua mắt mèo, nhưng tôi không dám. Cuối cùng vẫn không nhìn. Tôi gọi cho bạn trai Hạ Kiệt. Tút tút 2 tiếng thì kết nối được. Em bé sao thế? Tối nay anh tăng ca chút, lát nữa sẽ về. Em muốn ăn gì không? Anh mang về cho em. Nghe giọng của Hạ Kiệt qua điện thoại khiến tôi yên tâm hơn một chút. Tôi nói với anh ấy, người bán hàng trên tin đâu mà. Em nói với anh trước đây, em đã đánh giá tệ cho hắn nói muốn rớt em. Người bán đó vừa gửi tin nhắn cho em, gửi cả số nhà của nhà chúng ta. Anh mau về đi nhé, em sợ. Giọng của tôi hẳn là rất run rẩy. Em bé ngốc quá. Sao ai đó có thể thực sự rớt người chỉ vì một đánh giá tệ chứ? Em đừng tự dọa mình nữa. Đừng sợ, ngoan, khóa cửa lại đi. Anh sẽ về ngay. Hạ Kiệt an ủi tôi vẫn sợ. Giác quan thứ 6 của phụ nữ luôn chuẩn đến kỳ lạ. Tôi luôn cảm thấy có điều gì đó khủng khiếp sắp xảy ra. Khoảng nửa tiếng sau, tôi nghe thấy có tiếng động ngoài cửa. Tôi vội chạy ra sau cánh cửa, nắm tay nắm cửa và vặn ngược lại. Em bé, là anh, mở cửa đi. Là giọng của Hạ Kiệt. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi mở cửa, ôm anh ấy và khóc. Dọa chết em rồi, em sợ quá. Ngốc ạ, em đang tự dọa mình đó. Anh về rồi, đừng sợ. Mau đi dọn dẹp, tắm rửa rồi ngủ thôi. Rửa mặt xong tôi uống cốc sữa ấm anh ấy đưa cho tôi. Hình như tôi ngủ rồi. Trong mơ, tôi mơ thấy một người không nhìn thấy mặt luôn nói với tôi nhất định sẽ rớt cô. Tôi đã đánh giá tệ, người bán dọa rớt cả nhà tôi. Lẽ nào thật sự có người sẽ vì một cái đánh giá tệ mà đi rớt người sao? Đêm qua tôi đã nằm mơ. Trong mơ tôi nghe thấy có người muốn rớt tôi. Cả người đều rất mệt mỏi. Tôi thậm chí còn không nghe thấy tiếng đồng hồ báo thức buổi sáng. Cho đến khi trời sáng, tôi bị tiếng còi báo động đánh thức. Rồi tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi dậy mở cửa, thấy mấy cảnh sát đứng ở cửa. Một mùi máu nồng nặc xộc lên mặt tôi. Suýt chút nữa tôi không kìm được mà nôn ra. Vừa nhìn lên, thấy cửa nhà hàng xóm bên kia mở to. Cảnh sát đứng ở cửa. Tôi thuận mắt nhìn qua. Trong phòng khách có mấy người đang nằm.
Không nhìn ra là mấy người, chân tay của họ bị xoắn và xếp chồng lên nhau. Từ thân họ chảy xuống, là vũng máu lan đến cửa chống trộm. Đến tận cửa. Chỉ nhìn một cái mà tôi đã không chịu nổi nữa. Tôi vội quay người chạy vào nhà vệ sinh. Ê một tiếng, nôn hết ra, mật cũng sắp trào ra rồi. Lúc này có mấy cảnh sát đi vào, một trong những cảnh sát đó nói: cô cũng đã thấy tình hình rồi, một nhà 4 người đối diện với cô, tất cả đã bị rớt đêm qua. Tối hôm qua, cô có nghe thấy âm thanh gì đặc biệt không? Tôi ngồi trên sofa, toàn thân đổ mồ hôi lạnh, tay không ngừng run rẩy, cắn chặt răng. Nửa tiếng, tôi mới nghe thấy giọng nói của chính mình. Tôi biết hung thủ là ai. Hắn đến để rớt tôi lấy điện thoại ra, kể hết từ đầu đến cuối về tình hình của tôi và chuyện đánh giá tệ cho cảnh sát nghe. Cảnh sát lớn tuổi mở điện thoại của tôi ra xem, lướt lại nội dung tin nhắn. Trong khoảng thời gian trước khi hắn gửi địa chỉ cho cô, có chuyện gì khác xảy ra không? Hoặc cô có cảm thấy điều gì đó bất thường không? Tôi cố nhớ lại. Ngoại trừ việc tôi tức giận mỗi ngày đi làm là bất thường, nhưng cái khác đều không có gì là bất thường. Tôi nhìn anh ấy, lắc đầu. Còn tối qua thì sao? Ngoài việc nhận được tin nhắn này, có xảy ra chuyện gì khác bất thường không? Sao tối qua cô không báo cảnh sát? Tối qua không có gì bất thường à? Lúc đó tôi không có phản ứng phải gọi cảnh sát gì. Hơn nữa bạn trai tôi sẽ về sớm. Anh ấy an ủi tôi rằng sẽ rớt người chỉ vì một đánh giá tệ, đều là nổ cả thôi. Chắc là dọa tôi thôi. Tối qua, dự án gấp của công ty họ xảy ra chút vấn đề. Anh ấy vừa về đã lại ra ngoài rồi. Tối qua tôi ngủ không ngon. Sáng nay thức dậy với cảm giác choáng váng. Tôi không đi làm, xin nghỉ phép. Tôi nói đến đây, cảnh sát trẻ và cảnh sát lớn tuổi nhìn nhau. Họ không nói gì. Cảnh sát lớn tuổi quay lại, đưa điện thoại cho cảnh sát trẻ. Vương Minh, cậu gửi lịch sử trò chuyện này và thông tin của cửa hàng này cho bộ phận kỹ thuật. Xem tình hình của chủ cửa hàng này thế nào trước, điều tra gia đình này. Gần đây có thủ án gì với ai không? Có tranh chấp kinh tế hay gì không? Vâng, đội trưởng. Lúc này, viên cảnh sát lớn tuổi cầm bút nói với tôi, Lý Vũ. Lâm Ngữ, nào, cô xem tờ khai này có vấn đề gì không? Nếu không có vấn đề gì, hãy ký tên và điểm chỉ bên dưới. Tôi vô trì vô giác đọc lại một lượt, liền ký và điểm chỉ lên. Còn cả bạn trai cô nữa, cậu ấy về thì bảo cậu ấy đến đồn cảnh sát khai báo nhé. Tôi gật đầu, đưa đồ cho anh ấy. Anh ấy cầm lấy tờ khai và nói, nếu cô nhớ ra điều gì, có thể liên hệ với chúng tôi bất cứ lúc nào. Vậy có thể cho tôi số điện thoại của anh không? Vì nếu cảm thấy có gì, tôi gọi cho anh chắc sẽ nhanh hơn chút. Anh ấy đưa cho tôi một tờ giấy, trên đó có tên và số điện thoại của anh ấy. Chuyện nhà hàng xóm. Mặc dù chưa được đưa tin hay có báo cáo, cảnh sát đến cũng lập tức phong tỏa tin tức, cảnh báo không được tung tin bừa bãi. Nhưng trong nhóm các chủ hộ khu dân cư đã loạn hết cả lên rồi. Tôi mở điện thoại ra, rất nhiều tin nhắn, còn có tin nhắn riêng cho tôi tiện xem chút. Không có nói chuyện trong nhóm, cũng không trả lời tin nhắn riêng. Lúc này chuông điện thoại đột nhiên rung lên, là điện thoại của Hạ Kiệt. Hello, em bé, em không sao chứ? Nghe giọng của anh ấy, dây thần kinh của tôi bớt căng hơn, toàn thân không có sức lực, mềm nhũn trên sofa, nước mắt chảy ra không kiềm lại được. Hà Kiệt, em sợ quá, rất nhiều máu, rất nhiều máu. Em bé, anh sẽ về ngay. Có cảnh sát, em đừng sợ. Đừng ra ngoài, đợi anh. Tôi cuộn tròn trên ghế sofa, khoảng nửa tiếng sau, tôi nghe thấy tiếng chìa khóa mở cửa. Em bé, em không sao chứ? Tôi nắm lấy áo của Hạ Kiệt và nói, chính là hắn, chính là người bán đó. Hắn đến để rớt em, chắc chắn là đến để rớt em. Em bé, em bình tĩnh chút. Chúng ta đợi có kết quả điều tra rồi nói. Em đừng nghĩ lung tung. Anh đã xin nghỉ phép rồi, mấy ngày này anh sẽ ở bên em. Cảnh sát đã liên lạc với anh rồi, tôi phải đi khai báo. Em muốn đi với anh không? Tôi gật đầu, tôi không dám ở nhà một mình. Đến đồn cảnh sát, nghe nói là đến khai báo về vụ rớt người ở khu Sunset. Không cần đến phòng thẩm vấn, cứ trực tiếp đến văn phòng của đội trưởng Trần Phi. Câu anh ấy hỏi Hạ Kiệt không khác mấy những câu đã hỏi tôi hôm qua. Khác biệt duy nhất là câu trả lời của Hạ Kiệt. Chuyện đánh giá tệ này, Tiểu Ngư đã nói với tôi trước đây rồi. Tôi cảm thấy trên mạng không phải tên thật. Rất nhiều người có tính cách cực đoan, nói muốn rớt người. Hơn nữa ngoài những lời đó ra, cũng không có hành động hay hành xấu quá khích nào khác. Tôi cũng không quan trọng nó lắm, cũng không nghĩ đến việc báo cảnh sát. Trần Phi nghe xong gật đầu. Vậy đêm qua, có gì khác với những gì các cậu thường làm không? Nếu nói có gì khác, cũng không có gì khác. Tối qua Tiểu Ngữ bị dọa sợ. Tôi lo cô ấy ngủ không ngon, nên đã cho một ít melatonin tôi thường uống vào sữa. Có lẽ cũng vì lý do này, cô ấy không nghe thấy bất cứ động tĩnh nào. Trần Phi chờ Hạ Kiệt nói xong, nhìn chằm chằm vào anh ấy và hỏi, vậy tối qua cậu đến công ty xử lý vấn đề đột xuất của dự án, xử lý thế nào rồi? Một mình cậu xử lý sao? Gần xong rồi. Tôi không thể xử lý nó một mình, là mấy đồng nghiệp chúng tôi cùng nhau xử lý. Dự án này quan trọng hơn đối với công ty chúng tôi. Chuyện mà cậu nói chúng tôi sẽ về. Trần Phi còn chưa nói xong, đã bị gián đoạn bởi tiếng động bên ngoài. Đội trưởng Trần, người bán kia,
Anh ta vốn không gửi tin nhắn địa chỉ đó. Hơn nữa, anh ta có chứng cứ ngoại phạm ngày hôm qua. Nhưng có một phát hiện quan trọng. Giọng nói này tôi nhớ là của cảnh sát trẻ Vương Minh đó. Vương Minh. Trần Phi nói nhỏ ra hiệu. Vương Minh mới phát hiện chúng tôi đang ngồi đối diện Trần Phi, cười ngượng ngùng. Đội trưởng Trần. Vậy lát nữa tôi sẽ báo cáo lại cho anh. Trần Phi quay đầu nói với chúng tôi. Vậy thế này trước nhé. Sau đó có gì chúng tôi sẽ liên lạc với các cậu. Hạ Kiệt ký tên, điểm chỉ xong liền kéo tôi đi. Về nhà, cả một ngày tôi không ăn gì. Vừa nhìn thấy thức ăn là tôi lại ngửi thấy mùi máu. Hạ Kiệt ở bên cạnh tôi vẫn luôn vỗ nhẹ vào lưng tôi. Hễ nhắm mắt là lại hiện lên hình ảnh của nhà đối diện sáng nay. Có lẽ thần kinh quá căng thẳng. Có lẽ là Hạ Kiệt giúp tôi thư giãn. Tôi đã ngủ thiếp đi. Đột nhiên, tôi hét lên trong giấc mơ. Hạ Kiệt bị tôi đánh thức. Anh đây, anh đây. Em bé sao thế? Tôi nhìn anh ấy và nói, em nhìn thấy khuôn mặt của Tiểu Lan, khuôn mặt bị cắt nát của cô ấy đang đối diện với em. Hạ Kiệt vẫn ôm lấy đầu tôi mà không nói gì. Đột nhiên tiếng tin nhắn điện thoại tôi vang lên. Hạ Kiệt với tay mở điện thoại ra xem. Tin nhắn trên pin đâu hiển thị ở trên cùng. Ha ha, số cô thật tốt. Lần này để cô trốn thoát rồi. Lần sau cô sẽ không may mắn như vậy đâu. Tôi đã cho người bán một đánh giá tệ, hắn dọa rớt cả nhà tôi. Lẽ nào thật sự có ai sẽ giết người chỉ vì một đánh giá tệ sao? Tối nay, tôi lại nhận được tin nhắn đe dọa của người bán đó. Ha ha, số của cô thật tốt. Lần này để cô trốn thoát rồi. Lần sau cô sẽ không may mắn như vậy đâu. Chỉ cảm thấy đầu ông. Chớp mắt không còn buồn ngủ nữa. Tôi lập tức gọi điện cho đội trưởng Trần. Đội trưởng Trần, tôi lại nhận được tin nhắn đe dọa rồi. Trong tin nhắn hắn ta nói gì? Hắn nói tôi may mắn thoát chết. Lần sau sẽ không may mắn như vậy đâu. Các cô thử liên hệ với bên kia trước. Giữ hắn lại. Tôi tìm bộ phận kỹ thuật xem có thể theo dõi được hắn không. Cúp máy. Hạ Kiệt mở FEP pin đâu. Mở tin nhắn ra. Nhấn vào xem. Tin nhắn vừa rồi lập tức trở thành đã đọc. Cả tôi và anh ấy đều không biết nên gửi gì. Thì bên kia lại gửi đến một biểu tượng cảm xúc mặt cười. Chính là loại chỉ có miệng nhếch lên đó. Biểu tượng cảm xúc mặt cười chớt chóc. Đôi mắt vô hồn. Tôi bám chặt cánh tay của Hạ Kiệt. Hạ Kiệt nhanh chóng gõ một câu. Tôi biết anh không phải chủ cửa hàng. Anh là ai? Sau đó nhấn gửi. Tôi không dám chớp mắt. Nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Khoảng 1 phút sau, tin nhắn vừa gửi đi đã trở thành đã đọc. Trên hộp trò chuyện trở thành bên kia đang soạn tin. Bên kia gửi tin nhắn đến. Cô cảm thấy tôi là ai? Tôi biết anh sao? Tôi cầm điện thoại, có tin nhắn rồi bấm gửi. Sao có thể không biết chứ? Anh là ai? Sao anh lại làm như vậy? Sao cô lại hỏi chuyện này? Sẽ không nhận được câu trả lời đâu. Cô đã làm gì? Tự cô không biết sao? Hay là cô cảm thấy trên đời này thật sự không có báo ứng? Hi hi, tôi chính là báo ứng của cô. Tôi đã làm gì chứ? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Tin nhắn này trở thành đã đọc. Chờ khoảng 10 phút mà không có tin gì nữa. Khi chúng tôi nghĩ rằng không có tin nào đến nữa, một tin nhắn lại xuất hiện trên giao diện chat. Đừng cố tìm tôi. Ha ha, nhưng các cô cũng không tìm được tôi đâu. Tôi và Hạ Kiệt đều bất động khi đọc được tin nhắn này. Lúc này đội trưởng Trần gọi điện đến. Chúng tôi thấy tin nhắn trò chuyện của cô rồi, không tìm thấy máy chủ nước ngoài mà bên kia sử dụng. Hơn nữa còn sử dụng bộ chuyển đổi API, thiết lập tự động thay đổi API. Đội trưởng Trần, vậy giờ chúng ta phải làm sao? Hôm nay muộn rồi, sáng mai các cô lại đến đồn cảnh sát một chuyến nhé. Chúng tôi cần tìm hiểu thêm về một số tình hình của các cô. Được, cảm ơn đội trưởng Trần. Chuyện xảy ra 2 ngày nay khiến đầu óc tôi trống rỗng. Hoàn toàn ngừng suy nghĩ. Tôi dựa vào đầu giường. Hạ Kiệt vẫn đang xem lịch sử trò chuyện. Một lát sau anh ấy quay đầu hỏi tôi. Em bé. Hắn nói em đã làm gì tự em biết. Em nghĩ kỹ đi. Em có từng làm gì? Đắc tội với ai không? Tôi ngơ ngác nhìn anh ấy, nói. Không có, anh biết em mà. Bất kể là chuyện gì, chỉ cần không quá đáng, em đều lười tranh cãi với người ta. Cuối cùng cũng đến sáng. Chúng tôi đến đồn cảnh sát, đến văn phòng của đội trưởng Trần. Lâm Ngữ, chúng tôi đã điều tra rồi, không phải người bán, chắc là người mà cô quen. Giả tài khoản của đối phương. Từ thông tin, người này rất có thể liên quan đến vụ giết người năm 1601. Hơn nữa là người mà cô biết. Cô nhớ lại xem, cô hay gia đình cô đã từng đắc tội với ai chưa? Hoặc có bất kỳ tranh chấp kinh tế gì hay không? Tôi nhìn anh ấy và trả lời. Đội trưởng Trần, tôi là trẻ mồ côi, chắc các anh cũng biết. Tôi lớn lên ở cô nhi viện. Ngoài việc không có gia đình, tôi cảm thấy không khác gì người bình thường. Tôi làm nghề tự truyền thông, mỗi ngày ngoại trừ viết đánh giá, về cơ bản đều ở nhà, không đi đâu cả. Ngoại trừ một vài người bạn tốt ở đại học, về cơ bản không có quen ai. Vậy cô và Hạ Kiệt quen nhau như thế nào? Cậu ấy cũng không cùng nghề với cô, vì tôi luôn có thói quen nghỉ ngơi ở hiệu sách. Hạ Kiệt cũng thường đọc sách ở đó. Đó là nơi chúng tôi quen nhau. Đột nhiên giọng của Hạ Kiệt vang lên bên tai.
Tôi có một chuyện này muốn nói.